Mời các bạn nghe tiếp truyện Cuộc chiến hôn nhân phần 8. Bạn nhớ theo dõi kênh thường xuyên để cập nhật truyện ngắn hay vào khung giờ 18 giờ hàng ngày nha. Chúc các bạn nghe truyện vui. Phòng ăn mát lạnh, tràn ngập mùi vị thức ăn ngào ngạt. Không gian nơi đây như tách biệt với không gian ồn ào bên ngoài. Minh đưa ra cho Huy một tập tài liệu. Anh ta nói, đây là toàn bộ những gì liên quan đến mảnh đất. Anh xem còn khúc mắc gì về pháp lý nữa không? Huy xem qua, đúng là mọi giấy tờ đều đã được làm rất cẩn thận và đầy đủ. Huy cất nó lại vào túi tài liệu, cười rất chuyên nghiệp. Không một chút sai sót nào cả. Tốt quá rồi. Minh nói, tôi cứ sợ phải kéo dài thêm chuyện hành chính. Anh biết đấy, đêm dài thì lắm mộng mà. Huy nhấp một ngụm nước, anh để ý Linh, thấy cô ta đang ngó nghiêng nhìn ra ngoài. Hẳn là Linh muốn ngả vào phục vụ cho mình để làm nhục cô. Và anh đoán không sai. Khi một nữ nhân viên bưng đồ vào, Linh đã kéo cô ta lại và dúi vào tay cô ta tờ 500.000, bảo, hôm nay chị muốn con bé Ngà đó vào phục vụ cho chị, được không? Cô nhân viên lúng túng. Nhưng chuyện này, quản lý mới quyết định được ạ. Linh cười. Vậy 500 này cứ coi như là trả tiền cho em gọi quản lý vào đây giúp chị. Nhân viên vâng dạ đi ra ngoài. Huy cũng đứng dậy theo. Tôi xin phép đi vào nhà vệ sinh. Huy vội vàng đi ra ngoài. Anh đợi không ai để ý đi tới kéo Ngà vào một góc khuất camera của nhà hàng. Huy luôn làm việc rất cẩn trọng, bởi anh không muốn bản thân lộ ra sơ hở cho người khác. Ngà không hiểu vì sao Huy lại kéo mình vào đây. Đây là phòng chứa đồ mà kể từ sau khi cô trêu đùa mời anh vào nhà, tự nhiên cô cảm thấy giữa hai người có một khoảng cách vô hình khiến cả hai mất đi tự nhiên. Cô phải cẩn thận, Linh đang nói muốn cô vào phục vụ cô ta. Chuyện đó thì có sao? Cùng lắm cô ta định bắt bẻ tôi làm cái này cái kia thôi mà. Huy đút tay vào túi quần, nhìn thẳng vào mắt Ngà. Nghe tôi nói đây, nếu cô ta muốn hại gì cô thì cũng có tôi ở đó. Cô không được mất bình tĩnh, hiểu không? Ngà gật đầu, im lặng. Cô căng thẳng rồi đấy à? Ngà lắc đầu. Sao cô không trả lời để tôi biết? Ngà mím môi, mãi mới trả lời được. Anh hỏi tôi hay dặn dò gì tôi cũng được, nhưng đừng ghé sát tôi quá được không? Lúc này Huy mới nhận thấy khoảng cách giữa hai người là quá gần. Môi của Huy chỉ còn cách khuôn mặt cô chưa đến một ngón tay. Cả cơ thể Ngà dồn về phía sau, còn anh thì rướn người theo cô. Huy ho khan, anh đứng thẳng người, nhìn qua chỗ khác. Có gì mà phải ngại thế chứ? Chúng ta là bạn bè cơ mà. Tôi không biết, nhưng có lẽ anh nên giữ khoảng cách với tôi. Không khéo Thục có bắt gặp lại hiểu lầm. Liên quan gì đến cô ấy chứ? Tôi gần ai cô ta đâu quyết được. Không phải cô ấy, mà là tiền của cô ấy đúng không? Huy không nói gì, anh bỏ đi. Ngà nhìn theo, tủm tỉm cười. Anh ta cũng biết xấu hổ và tức giận khi người khác nói anh ta hám tiền cơ đấy. Ngà được quản lý chỉ định phục vụ phòng VIP số 2, chính là phòng mà chồng cô và Linh đang ngồi. Vậy thì chẳng phải là uổng phí cái phòng VIP đó lắm sao? Nếu cô ta muốn làm nhục cô, chẳng thà cứ ngồi bàn thường, để ai cũng thấy được cô ta đắc thắng trước sự khổ sở của cô như thế nào. Nghĩ đi nghĩ lại, con bé đó cũng có lúc tính toán thiếu chi ly đến vậy. Ơ kìa Ngà, sao bà lại vào đây? Linh làm như vẻ không tin được sẽ phục vụ cho cô là Ngà. Có nhầm lẫn gì không? Tôi bảo quản lý đổi người phục vụ vì họ chậm chạp quá, không ngờ họ lại đổi bà. Minh và Huy nhìn nhau, Trông Minh có vẻ khó chịu vì hành động của Linh, nhưng anh ta cũng chỉ cúi mặt ăn mà không nói gì. Hay là bà lại đây ăn với bọn tôi đi? Ngà vừa đặt đĩa sashimi xuống thì nghe Linh nói vậy. Cô ta định làm gì? Bữa ăn hạnh phúc của một gia đình hai con à? Cô ta và Minh là bố mẹ, còn cô và Huy là những đứa con ngoan. Ngà cúi đầu, đáp. Xin cảm ơn, cô cứ dùng bữa tự nhiên. Hầy, bạn bè với nhau có gì phải ngại.
Nào, ngồi xuống đi. Tôi không ăn. Ngà kiên quyết nói lại. Linh thay đổi sắc mặt, cô ta thở dài. Bà làm tôi buồn đấy. Nhưng tôi cũng không nỡ ép bà nhiều. Nghe nói ở đây mỗi phòng VIP đều có một phục vụ riêng đứng đợi lệnh đúng không? Tôi cũng chẳng biết làm cách nào khác nếu bà không ngồi xuống ăn cùng. Không sao đâu. Ngà vẫn đáp lại cô ta bằng một giọng lạnh lùng. Huy nhìn Ngà đứng sang một bên, anh có thể tạm thở vào nhẹ nhõm vì Linh không ép Ngà làm mấy cái trò quái dị nào đó. Chắc anh cũng nhiễm phim ảnh nhiều quá rồi nên mới lo lắng cho cô như vậy. Linh mỉm cười, rót rượu cho hai người đàn ông rồi cô ngồi xuống. Khoác tay Minh rất thân thiết, cô ghé cằm lên vai anh, nói thì thầm gì đó. Hai người cười khúc khích với nhau, tiếng cười râm ran cả căn phòng. Huy ho khan như đánh tiếng, Linh lại rót rượu cho anh rồi lại thì thầm to nhỏ với Minh. Thi thoảng cô ta lại đút cho Minh một món ăn nào đó. Rồi vuốt mặt, nắm tay Huy có cảm giác cô ta đang coi không gian này chỉ có hai người. Ngà nắm chặt hai bàn tay lại, cô đang tức giận. Đương nhiên là cô sẽ tức giận trước cảnh tượng này, nhưng không phải là vì còn tình cảm với Minh, mà là do cứ nghĩ đến con đàn bà đó đã quyến rũ chồng. Giết hại hai đứa con của cô là cô lại sôi máu. Huy liếc nhìn Ngà, lo lắng cho cô. Anh lắc khẽ đầu như để ngăn cản cô sẽ làm điều không phải. Một bát canh được chuyển tới, Ngà nhanh tay đón lấy từ phục vụ ngoài. Cô nhìn chằm chằm vào Linh đầy toan tính. Huy đoán được điều mà Ngà sắp làm. Anh luôn biết được Ngà định làm gì qua ánh mắt cô. Đó cũng chính là điểm yếu của Ngà, để người khác nắm bắt mình quá dễ dàng. Không được, cô không được làm thế. Huy gào thét trong đầu. Cô ta không thể đổ bát canh nóng ấy lên người Linh được. Như thế sẽ chỉ càng gây bất lợi cho cô thôi. Đó là tội cố ý gây thương tích đấy. Và nó có thể khiến cô mất công việc lay lắt này. Huy đứng dậy, anh cố tình đâm vào Ngà. Cả bát canh nóng rơi ụp xuống dưới chân Ngà khiến cô theo phản xạ lùi ra xa. Ôi chết, tôi xin lỗi. Huy rút vội vài tờ giấy. Cô có sao không? Linh đứng dậy, nhìn Ngà làm đổ canh. Cô ta nhếch môi cười. Ở bên cạnh cô, Minh im lặng quan sát. Anh ta đang nhìn Ngà được người đàn ông khác chăm sóc. Cô ta vẫn đang là vợ anh. Vậy mà giờ lại có thể cười nói với người đàn ông khác thế kia. Cô ta để cho hắn chạm vào cổ chân của cô, còn nhìn hắn bằng vẻ tình cảm như thế nữa. Minh chỉ nghĩ tới đó đã lửa giận sôi trào. Anh ta đập bàn đứng dậy hét lớn. Quản lý, gọi quản lý vào đây cho tôi. Đuổi việc cô ta ngay. Linh tưởng Minh vào hùa cùng với mình, được thể càng sung sướng hơn, nhưng vẫn giả bộ thương bạn. Linh kéo tay Minh, nói như đang khuyên can. Thôi anh, bỏ qua đi. Không ngờ Minh hất tay Linh ra, đi tới chỗ Ngà và kéo tay cô dậy. Cô đang làm cái quái gì thế? Anh Minh. Linh gọi theo, cô không ngờ Minh lại làm như thế với cô. Song chẳng ai quan tâm đến cô ta nữa. Ngà không hiểu vì sao chồng mình lại nổi cơn thịnh nộ lên, nhưng anh ta đâu có bao giờ cần đến nguyên do. Đợt trước chỉ cần chuyện làm ăn gặp khó khăn là anh lại về nhà tìm cô gây sự và đánh đập kia mà. Ngà giật tay Minh ra, nhếch môi cười nhạt. Anh nghĩ rằng giờ anh có đủ quyền để quản thúc tôi à? Tôi vẫn đang là chồng cô. Chỉ mình anh coi như vậy thôi. Minh giơ tay lên định tát Ngà thì Huy ngăn cản. Minh nghiến răng, định vung tay còn lại nhưng Huy đã đạp anh ta ra. Minh ngã lăn ra, ôm lấy bụng. Linh hốt hoảng chạy đến, đỡ Minh dậy. Mày! Minh chỉ tay, tức đến nỗi hai mắt đỏ ngầu. Mày dám làm thế với tao à? Huy ngạo nghễ nhìn xuống. Xin lỗi, nhưng tôi ghét nhất phải chứng kiến cảnh phụ nữ bị đàn ông ức hiếp. Tôi chỉ đang cố ngăn cản anh gây ra tội hình sự thôi. Minh đứng dậy, anh bước gần đến chỗ Huy, gằn từng tiếng. Mày phải thấy may mắn vì mày là luật sư của tao. Nói rồi Minh bỏ đi, nhưng Linh thì chưa đi ngay. Cô ta bước lại chỗ Ngà, khoanh tay nói bằng một giọng đắc thắng. Cho dù tôi có yêu anh Minh thật hay không thì mảnh đất đó cũng sẽ nằm gọn trong tay tôi. Bà chấp nhận sự thật này đi. Ngà nhìn theo Linh,
Cô định chạy theo cô ta nhưng bị Huy giữ lại. Giờ cô không đi được đâu. Mau chuẩn bị cách ứng phó với quản lý của cô đi. Ngà không nghĩ đến điều mà Huy nói. Cô để tâm nhiều hơn lời nói của Linh. Đó mới chính là mục đích của Linh. Cô ta không cần chồng của cô ta chỉ muốn cướp mọi thứ của cô mà thôi. Rốt cuộc thì cô đã làm gì khiến cô ta phải làm những điều kinh tởm đến vậy? 8. Cũng may Ngà chỉ bị trừ nửa tháng lương và bị chuyển vào bộ phận nhà bếp. Hàng ngày Ngà phải đứng rửa bát 5 tiếng, không được làm bất cứ công việc gì khác. Còn chưa kể nhà bếp đa phần toàn đàn ông, bếp trưởng và bếp phó là người Nhật. Họ rất khó tính nữa. Có khi Ngà quên lau mẻ bát cuối, họ mắng cô toàn tiếng Nhật mà cô vẫn phải vâng dạ như đã hiểu. Không biết cuộc sống khó khăn này khi nào thì mới kết thúc. Ngà nhận ra mình không thể cứ sống như thế này mãi được. Cô có bằng đại học về quản trị kinh doanh, bằng tuổi cô bạn bè không làm CEO thì cũng sẽ quản lý một hạng mục trong một công ty nào đó. Còn cô lại phải đứng rửa bát tại nơi này. Cuộc đời quả nhiên cho mỗi người một số phận, và bức họ phải thay đổi số phận ấy. Hôm nay là sinh nhật của Ngà, cô định sẽ tự mình xả stress một bữa. Ngà chỉ làm một ca sáng, cho nên buổi tối cô vẫn có thể thực hiện được kế hoạch tự tổ chức sinh nhật. Ngà mua một chiếc bánh kem, mua thêm cho mình một đôi giày đã thích từ lâu mà không dám mua, đi spa rồi tự đặt một vé xem phim cho mình. Đến khoảng 6 giờ tối, Ngà nhận được một cuộc điện thoại của bố, nhưng cả bố lẫn mẹ đều cùng nói chúc mừng sinh nhật. Không hiểu vì sao Ngà lại rơi nước mắt, dù mới chỉ là một lời chúc. Cô có thể mạnh mẽ trước mọi đau đớn, trước mọi kẻ muốn hại mình. Nhưng với bố mẹ, cô chỉ như là một đứa trẻ cần bao bọc. Cô thật sự thương họ và không muốn làm họ đau lòng, cho nên cô đã giấu tất cả mọi nỗi đau cô đang mang. Nô tỳ nghĩ, lời nàng ấy có ẩn ý khác. Ẩn ý trong lời nói cũng phải chọn nói với người hiểu được chúng kìa. Miếng dưa cắt mỏng cắn vài cái đã xong. Ngà ơi, ngày mai về nhà bố làm cá quả cho mà ăn này. Bố cô trêu chọc. Bố bắt được 2 con to lắm. Vậy ạ, có to bằng bắp tay không bố? To hơn chứ, mẹ con cứ bảo để dành đợi con về đấy. Ngà lau nước mắt, cô ước bố mẹ mình sẽ mãi được hạnh phúc và thổi nến. Sinh nhật cô chẳng cần gì cho riêng mình, bởi những mơ mộng, những đứa con của cô đã đem mọi hy vọng của cô đi xa. Giờ nếu cô có 100 điều ước, cô sẽ dành tặng nó cho bố mẹ và cho những người khác. Bản thân cô sẽ tìm mọi cách để trả thù, dù phải nhận một kết cuộc không như ý. Nói chuyện với bố mẹ một lúc, Ngà cúp máy và ngồi đọc tài liệu mà Huy đưa lần trước. Cô ưa đọc sách nhưng không phải là mấy cái thứ khô khan này, song càng đọc mới càng thấy nó rất có ích. Ngà đọc say sưa đến nỗi ngủ quên lúc nào không hay. Cho đến khi ở bên ngoài có tiếng gõ cửa. Ai đó? Ngà tỉnh dậy, đề phòng hỏi. Là tớ đây. Ngà nhận ra đó là giọng của Thục. Cô vội vàng chạy ra mở cửa. Bụp, pháo giấy bắn phụt vào trong căn phòng nhỏ bé. Kèm theo đó là tiếng cười và tiếng hát của Huy. Thục và Mỹ. Happy New Year, nhầm Happy Birthday. Đầu tóc Ngà dính đầy những mảnh kim tuyến, nhưng cô không quan tâm đến nó. Ngà đưa tay lên che miệng, bất ngờ trước sự xuất hiện của 3 người này. Trên tay của Mỹ là một hộp quà lớn, cô đưa nó về phía Ngà. Xin lỗi, tại bọn em bất đồng chuyện quà tặng quá nên mới đến muộn như vậy. Ngà còn đang thẫn thờ trong cơn xúc động thì cả ba đã len vào trong phòng và ngồi chật cả chiếc giường nhỏ của cô. Huy chỉ tay vào cái bánh kem vẫn còn cắm nguyên nến. Ra vẻ sinh nhật cô đơn à? Thục quyết một ít kem trên mặt bánh. Cô ta nhăn mặt. Sao mà dở thế này? Ngà nhún vai. Bánh kem hơn 100.000, tiểu thư không vừa miệng sao? Ngà nói xong, tất cả cùng cười. Đêm đó, họ ngồi nói chuyện, tâm sự với nhau mà không có bất kỳ một chuyện gì liên quan đến phân chia tài sản. Linh cười. Vậy 500 này cứ coi như là trả tiền cho em gọi quản lý vào đây giúp chị. Nhân viên vâng dạ đi ra ngoài. Hay luật pháp, hay những rắc rối mà Ngà đang gặp phải.
Ngà cũng hiểu được họ đang muốn dành cho cô một sinh nhật đẹp đẽ và đáng nhớ. Cho nên cô cũng không muốn làm họ thất vọng. Bây giờ đến lượt Huy nói thật nhé. Cả ba đã ngà ngà say. Thục mở một lon bia mới, đưa về phía Huy và hào hứng nói: anh phải nói cho em biết, bao giờ anh mới chịu cưới em? Nói đi, nói đi, nói đi. Ngà và Mỹ vỗ tay như để tăng thêm sự sôi động cho trò chơi. Thục mắt long lanh đợi chờ. Cô không muốn ép anh, nhưng cô cũng chẳng còn trẻ gì nữa. Chỉ cần anh nói cả đời này anh sẽ không yêu cô thì cô sẽ để anh đi. Nhưng từ khi quen anh, từ khi nhận lời giúp đỡ của cô, anh chưa bao giờ nói điều đó. Lúc cô bảo cô yêu anh cũng nói anh yêu cô. Và Thục biết cái yêu của anh khác với cái yêu mà cô muốn. Huy nhận lấy lon bia, cười một lúc như để kéo dài thời gian. Bầu không khí bắt đầu trầm dần. Cuối cùng anh ta nói: cả đời này anh không muốn kết hôn. Ngà và Mỹ nhìn nhau, những nụ cười chợt nhiên biến mất. Anh chẳng biết đùa chút nào. Thục kéo lại cảm xúc của mọi người, nhưng dường như nó đã trở nên gượng gạo. Thục và Mỹ say quắc cần câu, hai người ôm nhau ngủ trên giường. Chỉ có Huy và Ngà là vẫn ngồi nói chuyện. Ngà kể hết thời thanh xuân tươi đẹp của mình cho Huy nghe. Cô đã từng là cô gái quyến rũ, tự tin như thế nào. Cô từng được một đại gia cầu hôn nhưng đã từ chối anh ta. Cô từng được một công ty lớn tuyển thẳng vào làm rồi lại nghỉ việc để lui về làm người phụ nữ nội trợ. Tất cả những gì mà tôi đã từng làm cho Minh đều không phải là vô nghĩa đúng không? Huy lắc đầu. Nếu để nói có nghĩa thì cũng có nghĩa đấy. Kết quả bây giờ chính là cái nghĩa của cô. Tôi không hiểu tại sao Linh lại muốn hại tôi ra nông nỗi này. Không có người nào tự nhiên hại mình. Cô phải hỏi chính bản thân xem cô có làm điều gì có lỗi với cô ta hay không. Vậy chỉ có trời mới biết được. Tôi vẫn coi cô ấy là chị em tốt, mà chính cô ta là người muốn ngỏ lời chơi thân với tôi. Tự cô ta tốt với tôi chỉ biết đáp lại thôi. Hay là Linh có vấn đề gì về tâm lý? Ngà đặt lon bia xuống, nhìn Huy. Người có vấn đề về tâm lý đáng ra là tôi. Huy nhìn Ngà, cả hai người đột nhiên im lặng. Ngà thấy tim mình đập nhanh, mọi tâm trí như bị hút về đôi mắt của Huy. Bấy lâu nay cô không biết đó là một đôi mắt đẹp, cũng không biết rằng Huy thực ra cũng là một người đàn ông đáng để yêu. Anh ta không thực sự tốt đẹp, song ít nhất vẫn là người đáng tin tưởng. Ngà chạm vào khuôn mặt của Huy, mọi hình ảnh như trở nên mờ ảo. Là do cô đang say, hay là do ánh đèn tù mù ở trên? Tôi thấy hối hận khi vứt bỏ 5 năm của mình cho một người như thế. Huy đưa tay lên chạm vào những ngón tay ở trên khuôn mặt mình. Anh ghé vào sát cô hơn. Không ai có thể quay ngược về quá khứ đâu. Hai cái người này. Thục đột nhiên bật dậy khiến Ngà và Huy giật bắn mình. Cô ta chỉ tay, vẻ mặt như đang mở ngủ. Tôi yêu Huy, anh ấy là của tôi. Nhưng giường cứng quá. Rồi Thục nằm xuống, ôm lấy Mỹ ngủ tiếp. Ngà thở vào nhẹ nhõm. Suýt chút nữa là cô đã làm điều không phải rồi. Cả Huy cũng thấy thót tim nữa. Hai người nhìn nhau, không kìm được liền bật cười. Chúng ta đang say phải không? Chắc chắn rồi, Huy đáp. Nhưng ai cũng thấy tỉnh táo. Tim của họ vẫn còn đập rất mạnh. Ngà nhìn Thục. Cô sẽ không yêu Huy, không bao giờ. Anh ta chỉ là luật sư của cô, là người mà Thục đã giới thiệu. Cô và anh chỉ cần hoàn thành xong nhiệm vụ lần này thì sẽ không còn bất kỳ mối quan hệ gì nữa. Ngà quyết định sẽ trở về nhà để ăn cắp cái giấy nhượng quyền mà bố cô đã ký. Cô đã gọi điện cho Trang để hỏi mấy ngày gần đây xem có lúc nào Minh cầm tài liệu về nhà không. Phải mãi đến hôm nay cô em ngu ngốc của anh ta mới thông báo Minh có cầm giấy tờ về nhà. Nhà đã có người giúp việc mới. Bà Nguyệt nhìn thấy cô chỉ một tiếng rồi quay đi. Ngà không để ý đến bà ta nhiều. Thấy bà ta hằn học như vậy cô cũng biết bà ấy đã khỏe. Mẹ, con về lấy ít đồ. Tôi còn tưởng cô quên cái nhà này rồi. Không ngờ vẫn biết mà mò về. Mau dọn hết đi để tôi còn đón con dâu mới. Con dâu mới?
Ý bà ta là Linh à? Cô ta cũng thật nhanh nhẹn, đã tiếp cận được mẹ chồng cô rồi. Chà, nhanh như vậy sao mẹ? Cũng không nhanh bằng việc cô dọn đồ bỏ ra ngoài đâu. Loại con dâu như cô thật sự là một cái nghiệp của gia đình tôi. Mà nghĩ thì thấy Linh và bà Nguyệt hợp nhau hơn là cô. Nói câu nào là khiến người ta khó chịu câu đó. Ngà đi lên trên phòng, lục lọi khắp các ngóc ngách mà không thấy tập tài liệu nào. Đúng lúc ấy Trang mở cửa vào phòng khiến Ngà giật mình. Con bé xụt một tiếng rồi nói, chị không phải về nhà lấy đồ đúng không? Ngà nhìn Trang, không hiểu ý con bé là gì. Nó biết ý định của cô và lại muốn uy hiếp cô như mọi lần ư? Con bé này từ trước đến nay không làm được việc gì tốt đẹp. Mà nếu có, nó cũng làm để hòng moi tiền của cô. Ngà nắm chặt tay lại, cô chờ đợi xem nó sẽ làm gì.